Máy đang in này nhá. Thế anh em giờ anh em muốn thay nhựa. Đấy, thay nhựa khác ấy. Anh em cho tạm dừng thôi. Tạm dừng thì vào màn hình. Đấy. Thì anh em ấn cái option này, cái khóa này. Đấy, ấn option này và ấn pause. Ấn pause. Đấy, ấn pause thì trên kia nó sẽ dừng lên, nó sẽ lên, dừng lại lên. Đấy. Thì giờ anh em sẽ thay nhựa nó thôi. Nhựa nó thì giờ mình đang quay một tay, mình sẽ cho vào cái giá này để mình hướng dẫn anh em. Cho vào giá này. Đấy, rồi thì giờ anh em sẽ đỡ một tay ở dưới này. Đấy, đỡ một tay ở dưới này nha, đừng có chạm vào cái đầu nhôm này được rồi. Anh em đỡ một tay ở dưới và tay cái anh em bóp vào xuống. Đấy, anh em đỡ bóp cái nhôm vàng xuống nhá, bóp xuống và tay kia anh em rút cái nhựa lên. Đấy, rút nhựa lên. Anh em nhớ đừng xê dịch cái vị trí của đầu in nhé. Đấy, ok này. Bây giờ khi thay nhựa thì anh em hãy nắn cái đầu này thẳng ra, nắn cái đoạn đầu tầm khoảng 7-8 phân vậy, cho thẳng ra. Đấy, thẳng này thì nắm xuống cái họng dẫn nhựa của cái đầu in được. Đấy, anh em lại đỡ hai ngón tay ở dưới, anh em bóp cái vàng nhôm xuống, bóp xuống và anh em đu cái nhựa kia khác vào thôi. Đấy. Anh em nhìn đầu dưới lúc nào cái nhựa đó nó phòi ra thì là ok. Đấy, nhựa đã phòi rồi. Thì người ta lấy cái nhựa thừa ở dưới ra. Đấy, lấy nhựa thừa ở dưới ra, lấy đầu in này. Rồi, đấy. Thay nhựa xong nhá. Thay nhựa xong thì giờ anh em lại vào màn hình thôi. Vào màn hình để ta nhấn chạy tiếp. Đấy, lại nhấn vào cái biểu tượng màu đấy. Đây, nhấn phát. Ok, ngoài kia sẽ bắt đầu in. Đấy, nó sẽ in tiếp tục in. Đấy. Vì khi thay đổi nhiệt này thì khi thay lớp ấy, khi thay nhựa thì anh em tăng nhiệt độ trên màn hình lên, bấm vào cái nhiệt độ này, anh em nên tăng lên. Ví dụ đang 225 anh em cho tăng lên để cho nó ngấu tốt, kết nối hai lớp với nhau ấy. Đấy, anh em tăng lên. Đấy, đang 225 để tăng lên 230. Đấy. Khi nào đã in hết một vòng lớp của cái vật liệu in chúng ta rồi ấy, cái sản phẩm ta in nó in hết một lớp, in hết lớp đầu tiên ấy, cái lớp mà nó bám dính từ nhựa này sang nhựa kia ấy. Anh em tăng nhiệt độ ở đây rồi mà, anh em tăng nhiệt độ đây lên. Đấy, tăng nhiệt độ đây lên để cho nó ngấu hai lớp với nhau. Đấy. Khi nào nó chạy hết cái lớp đầu tiên đấy, cái lớp mà giữa hai lớp với nhau đấy, thì anh em lại giảm đi thôi. Anh em lại giảm nhiệt độ về 225. Đấy, anh em giảm 225 là ok. Đấy, thay đổi nhiệt độ giữa hai lớp thì anh em tăng giảm đi thôi. Khi anh em thay nhựa xong phát là anh em vào đây là anh em thay đổi thôi. Đấy, khi mà anh em đã thay nhựa xong ấn pause chạy rồi ấy, anh em bấm ngay vào cái tham nhiệt độ đây, bấm vào tham nhiệt độ này. Đấy, ví dụ ở đây dưới đang là 10 thì anh em phải cho về 1 độ C thôi, thì mỗi lần tăng là 1 độ. Còn để ở 10 cái thì mỗi lần tăng là 10 độ C ra. Đấy, thì anh em tăng lên, bấm tăng lên hợp lý. Đấy. Khi nó in hết cái lớp giữa hai nhau thì anh em lại giảm về. Anh em lại giảm về cái nhiệt độ ban đầu là 225. Đấy. Vậy thôi. Anh em đợi nó hết in hết lớp anh về là ok. Vậy thôi. Thay đổi nhiệt độ giữa hai lớp in như vậy đấy. Chúc anh em thành công.